Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Sướng khổ cuối đời của tác giả Nguyễn Thơ. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Sướng khổ cuối đời, tác giả Nguyễn Thơ. Sáng nay bà Hạ đi chợ về với vẻ mặt đầy bực tức. Vừa tới sân chưa kịp dựng xe, bà đã lớn tiếng gọi chồng. Ông đâu rồi? Ra ngoài kia mà nghe con mụ bé nó đang bêu díu con trai ông. Nó đang bảo thằng Văn nhà này đũa mốc lại còn đòi chòi mâm son. Vậy mà cứ hễ động đến nhà nó, ông lúc nào cũng bênh chằm chặp. Tối nay thằng Văn đi làm về, bố con ông liệu mà bảo nhau. Tôi là tôi cấm cửa, không bao giờ thèm thông ra với cái loại quạ khoang đâu nhá. Chồng bà đang ở trong nhà vội vàng ra xua tay. Ôi dồi ôi, bà nói nhỏ thôi, hàng xóm người ta cười cho bây giờ. Cứ nghe thấy chuyện gì lại y như rằng về ẩm ý hết cả lên. Bà Hạ quát. Tôi chả sợ đứa nào cả. Đã thế không cưới xin gì hết. Mụ ấy tưởng con gái mụ ấy là báu lắm ấy. Con nhà chỉ biết ăn diện rồi lười chảy thây ra, rước về để úm trong tủ kính à? Hình như đã quá quen với tính cách của bà, nhưng ông vẫn nhăn mặt tỏ ra khó chịu. Bữa cơm tối hôm ấy, bà Hạ kể chuyện lại với con trai rồi tuyên bố. Mẹ là mẹ cấm không cho con qua lại với con Thùy nhà mụ bé nữa đâu. Cái loại khinh người như rác ấy, kiểu gì rồi mẹ con nó cũng sẽ bắt chước nhau thôi. Ngoài kia thiếu gì con gái hẳn hoi tử tế. Các cụ bảo rồi, lấy vợ thì phải xem tông, rõ chưa? Thằng Văn gắt lên. Mẹ cấm làm sao được con, mà con thách bà ấy nói thẳng vào mặt con đấy. Thằng em tên là Viên, kém anh 2 tuổi, nãy giờ mới lên tiếng. Quan trọng là hai anh chị thương nhau thế nào, rồi sau này bác ấy sẽ hiểu ra thôi. Nhưng anh cũng không nên nói với người lớn như vậy. Văn quăng bác xuống, đứng lên nói to. Mày thì biết cái gì? Thằng anh nói xong thì bỏ vào phòng. Ông bố nhăn mặt nuốt cố miếng cơm rồi hạ giọng. Thôi thôi, ăn đi cho xong bữa, mệt lắm. Thế rồi không ai còn muốn ăn tiếp. Viên lặng lẽ dọn xong nồi và bê mâm bát đem rửa. Sau đó mỗi người đi một chỗ. Cả nhà không ai nói với ai câu nào. Ông Hạ ngồi buồn bên ấm nước chè, nhớ lại những ngày tháng ông cùng bà mới lấy nhau. Cuộc sống khó khăn nhưng hai người vẫn luôn yêu thương, động viên nhau cố gắng. Đến bây giờ con cái trưởng thành, không còn cảnh chia nhau từng miếng cơm nữa. Nhưng so với người ta thì vẫn là nghèo. Vì vậy nên bà bé coi thường cũng đúng thôi. Sau khi đi bộ đội về, ông kết hôn cùng bà và sinh được 2 cậu con trai. Tuy là 2 anh em ruột, nhưng chúng không giống nhau một chút nào, kể cả từ tính nết đến ngoại hình. Ai cũng bảo một đứa thì như con đẻ, còn một thằng chẳng khác nào con nuôi. Văn là anh lớn, dáng người cao ráo, đẹp trai, tính tình nhanh nhẹn hoạt bát, mồm miệng thì vẫn như tôm tép cả ngày. Học hết phổ thông, cậu xin đi làm công nhân. Vì nhanh nhẹn nên hơn 2 năm sau, Văn được cử làm cán bộ chuyền trong một xưởng may mặc xuất khẩu. Thằng Viên là em, người thấp bé, chậm chạp, ít nói. Học xong nó cũng xin làm công nhân tại công ty điện tử Việt Nhật tại khu công nghiệp. Người yêu của Văn là Thùy, con gái bà bé, buôn xe máy ngoài mặt đường. Vì con nhà giàu nên lúc nào cô cũng được chiều chuộng. Ngoài giờ đến lớp cô không biết làm việc gì. Hết cấp 3 cô đi học trung cấp kế toán theo diện xét tuyển. Tốt nghiệp cô xin vào làm cùng công ty với Văn. Khi nghe con gái nói chuyện Văn sẽ đến xin cưới Thủy, bà bé nói dứt khoát. Không được, ai chứ nhà đấy mẹ không đồng ý. Cả 2 thằng con cùng thất học, bố mẹ thì nghèo kết xác ra. Con về nhà đấy lấy gì mà sống? Nhưng khổ nỗi, Văn vừa đẹp trai lại vừa mồm mép, nên Thủy chết mê chết mệt không dứt ra được. Bà bé đành tìm cách để cho nhà kia tự ngãng ra. Bà Hạ cũng không chịu thua, dứt khoát cấm con trai không được gặp cái Thủy nữa. Thế là có 2 đứa con yêu nhau, thì 2 bà mẹ suốt ngày chỉ nghĩ cách chọc ngoáy, xỉa xói. Đến nỗi nhiều lúc còn bỏ bê cả việc làm. Lâu rồi cũng chán, 2 bà chả thèm nói với ai. Nếu gặp giáp lai là 2 cái mặt vênh lên như bờ đê sông Cái. Rồi một hôm Văn và Thùy về báo tin cho 2 bên biết là họ sắp có cháu.
Cái bụng bầu đã được 4 tháng và đó là cháu trai hẳn hoi. Lúc này hai bà mẹ được dịp hành hạ hai đứa con. Bà bé lôi con Thùy vào trong phòng rít lên. Ôi giời ơi là giời, tao tốn cơm nuôi mày, để bây giờ mày bôi cho chát chấu vào mặt tao. Thiếu gì thằng hẳn hoi, con nhà có điều kiện, mà mày cứ đâm đầu vào cái chỗ khố rách áo ôm như thế hả? Mày muốn sống thì giải quyết ngay đi cho tao. Con Thủy hơi khó chịu, nhưng nó chả có vẻ gì là sợ cả. Nó bảo, chúng con yêu nhau, sao mẹ cứ chê nhà người ta thế? Nghèo thì ảnh hưởng gì đến con? Mày to gan dám cãi tao, thế thì cho mày theo không nó nhá. Tao không lo gả bán cưới xin gì hết. Cũng không vừa, con Thùy vừa khóc vừa cãi lại mẹ. Mẹ mà cố ép, chúng con tự đăng ký đi kết hôn rồi ra ngoài thuê trọ. Bà bé điên tiết, chửi con gái thậm tệ, sau chửi xiên sang mẹ con nhà bà Hạ. Bố cái loại, thấy nhà người ta có của là trợn mắt lên, rồi chúng nó dắt tâm hại con bà để ép cưới chứ gì. Đừng có mà mơ, con gái bà thà để mốc meo chứ không thèm gả cho cái thằng trên răng dưới cát tốt đâu nhá. Bà Hạ thì đứng giữa sân nhà mình nói oang oang, cốt là để cho nhiều người trong làng cùng nghe thấy. Đẹp mặt nhỉ, tên Thùy mà có Thùy mị tí nào đâu, thấy dai là mê mẩn bày biện hết cả ra. Bây giờ có còn là mâm son nữa không? Hay là thành cái loại mâm bục bán đồng nát rồi? Tao nói cho mà biết, không lo cưới xin gì cả. Cái loại lẳng lơ hư hỏng là nhà này không bao giờ chứa đâu. Biết tính mẹ, nên trong lúc này Văn không nói năng gì. Nó nghĩ cứ để kệ cho bà nói chán đi, khi nào mệt rồi chắc chắn bà sẽ tự nghỉ thôi. Bà chỉ nói được vài ngày, chứ làm sao mà nói được cả tháng. Nhưng ông Hạ thì không chịu được nữa. Ông đi ra cạnh vợ kéo bà vào trong nhà. Ôi giời, bà có thôi đi không? Bà nói nãy giờ chỉ có chồng con bà nghe, chứ nhà con Thủy có nghe thấy đâu. Mà tôi nói thật, nhiều đứa cưới bao năm cũng chẳng đẻ được con, phải mất hàng trăm triệu mới có kìa. Bây giờ chúng nó có trước càng mừng chứ sao. Nãy giờ chửi bới một mình, bây giờ nghe ông ấy nói vậy, bà như lửa được dội thêm dầu. Bà chu chéo lên. Ông còn nói là mừng à? Được, thế thì bố con ông tự đi mà lo cho nhau, đừng có bắt con này nhúng tay vào. Rồi cuối cùng đám cưới của Văn và Thùy cũng vẫn được hai nhà chuẩn bị tổ chức. Ngày mang lễ cưới tới nhà gái dặm ngõ, bà Hạ sưng xỉa mặt mày lên tuyên bố. Tôi sẽ không đến cái chỗ mà tôi không thích. Ông Hạ cùng mấy người họ hàng ruột thịt đến nhà gái nói chuyện trầu cau cho các con. Hai bên rất vui vẻ. Văn và Thùy cùng rót nước mời các bậc tiền bối, hai họ rất lễ phép. Duy chỉ có bà bé ngồi yên, mặt quay đi một chỗ. Hôm cưới bà Hạ cũng không đi đón dâu, mặt lúc nào cũng nặng như đá đeo. Kệ xác nhà nó, thích thì cứ tự đi mà đón nhau. Đám cưới tổ chức xong thì đã quá trưa. Họ hàng hai họ và bạn bè ra về hết, chỉ còn lại gia đình và đống bàn ghế bát đĩa, vỏ lon, vỏ bánh kẹo và giấy bóng màu ngập ngụa từ ngõ vào đến trong sân. Văn xin phép đưa Thùy đi tẩy trang và gội đầu. Thế là hai ông bà và cậu con út bắt tay và dọn dẹp. Mãi tối muộn mới thấy Văn chở vợ về. Bà Hạ bảo, anh chị lên tận Hà Nội gội đầu chắc, rồi coi người trong nhà này như chết hết rồi phải không? Văn ngất ngưởng chui tọt vào phòng. Thùy bảo chúng con ăn cơm bên nhà ngoại rồi, sau đó bước luôn theo chồng vào trong nhà. Bà Hạ tức tối chỉ biết dậm chân bành bạch. Đúng là bà dâu chứ không phải con dâu nữa rồi. Sáng hôm sau Viên đi làm. Ông bà Hạ dậy sớm sửa soạn đồ để chờ nhà bạt đến mang đi. Bà cố tình làm cho bát đĩa kêu loảng xoảng, rồi nói oang oang, mà vợ chồng nó vẫn không biết đường dậy. Mặt trời lên cao, Thùy ra xin phép, con về nhà lấy đồ và quần áo, rồi hai đứa chở nhau đi đến tối mới về. Lúc này bà Hạ mới hỏi, thế hai đứa nghỉ đến hôm nào? Thùy trả lời, dạ mai có đi làm mẹ ạ. Bà Hạ nói tiếp, đã tự quyết lấy nhau, bây giờ lại tự do muốn đi đâu thì đi. Từ lúc tổ chức xong, không nấu cơm, không ăn bữa nào ở nhà, hay là chê bát đũa nhà này mốc? Thùy cúi mặt không nói gì. Văn cãi, mẹ lại bắt đầu rồi đấy, chúng con bận chưa có đi chơi đâu. Mẹ mà không thích thì con đi thuê ở nhà trọ. Bà Hạ điên lắm rồi, 20 mấy năm nuôi con, giờ nó lớn thế kia. Nó vì một đứa con gái khác máu tanh lòng mà cãi bà. Mới cưới vài hôm
mà nó đòi thuê ra nhà ở riêng. Mày giỏi lắm Thùy ạ. Còn mẹ mày chê con trai bà là đũa mốc, vậy mà giờ định cướp nó khỏi tay bà. Bỗng dưng bà bật khóc to. Mày đi đi, đi theo nhà đứa nào nó giàu hơn con mẹ mày ấy. Lúc này Viên cũng vừa đi làm về tới nhà. Thấy mẹ khóc, chưa hiểu đầu đuôi, nhưng cậu vẫn chào mọi người, dựng xe rồi đưa bà Hạ vào nhà. Viên nói mẹ nghỉ đi, rồi xuống bếp thoăn thoắt chuẩn bị nấu cơm. Bữa tối hôm đấy lần đầu tiên nhà bà Hạ có đông đủ cả 5 người. Bà Hạ không nói câu gì, chốc lại lườm cô con dâu dầm một cái. Thùy thản nhiên như không, cô ăn qua quýt rồi đứng lên đi vào phòng. Cuối cùng thì chú Viên lại là người dọn dẹp bát đũa nồi niêu. Dần dần gia đình bà cũng quen với cuộc sống có thêm cô con dâu mới. Hàng ngày ba anh em vẫn đi làm. Thằng Viên một tuần làm ngày, một tuần làm ca đêm. Còn vợ chồng Văn thì chỉ làm ban ngày. Hôm nào chồng phải tăng ca là Thùy về bên nhà mẹ đẻ nằm, chở Văn hết ca về cùng ăn cơm, rồi mới chở nhau về nhà chồng ngủ. Bà Hạ nghĩ chúng nó coi nhà bà như cái nhà trọ. Bà bực mình lắm, nhưng không nói bóng gió, khó chịu như trước, vì mỗi tháng Thùy đều đặn đưa tiền để bà chi tiêu. Còn về phần Thùy, cô cho rằng vũ khí mạnh nhất và duy nhất để lấy lòng mẹ chồng là tiền. Chỉ có tiền mới làm cho bà hết giận và vui vẻ với cô. Và điều này đối với cô lại rất dễ dàng. Bầu được 6 tháng, Thùy nghỉ hẳn và xin phép được về bên nhà ông ngoại. Cuối tháng lại về chơi và đưa tiền cho mẹ chồng. Hết giờ làm, Văn về ăn ngủ luôn chỗ vợ. Và không biết cậu đã trở thành rể quý của nhà bà bé từ lúc nào. Đến ngày đủ tháng, Thùy sinh một bé trai giống Văn như đúc. Ông bà nội mừng lắm, bảo chú Viên làm mâm cơm cúng các cụ rồi đón cháu về. Có thêm thành viên tí hon, cả nhà bận rộn hẳn lên. Bà Hạ tất bật lo cơm nước cho con dâu đẻ. Từ giặt giũ, dọn giấy lau, tá bỉm, đun nước nóng mang tận phòng cho con. Thùy vẫn đều đặn đưa tiền cho bà, và còn cho riêng 1 triệu để mẹ thích gì thì mua. Bà Hạ tuy vất vả nhưng lại thấy phấn khởi trong lòng. Chúng nó cứ biết điều như thế này, vất vả mấy bà cũng chịu được. Cu tũn được 2 tháng, Thùy vẫn chưa tự dọn đồ cho hai mẹ con. Bà Hạ vẫn tất bật như mọi ngày cô mới ở viện về. Nhiều lúc bà tức quá, định nói là cháu ngủ thì con dậy tự làm đỡ cho mẹ, cho nó quen. Nhưng nghĩ đến cục tiền nó đưa chưa tiêu hết, nên bà lại thôi. Và cứ thế, bà Hạ như ô xin cao cấp trong nhà. Sáng sớm dậy đi chợ, mua đồ ăn cho cả nhà, đồ ăn riêng cho con dâu. Nấu nướng hết nửa buổi sáng rồi quay vào phòng thu dọn đồ cho cả con lẫn cháu. Lẽ ra 6 tháng sau sinh là Thùy phải đi làm, nhưng cô viết đơn xin nghỉ không lương và đóng bảo hiểm thêm vài tháng. Bà Hạ cảm thấy khó chịu nhưng không tỏ vẻ ra ngoài, vì bà sợ chúng nó giận sẽ mất vui. Mà đã mất vui rồi thì chắc chắn chúng nó sẽ không muốn đưa tiền cho bà. Cuộc sống cứ thế trôi đi. Hai nhà thông gian từ lâu đã không còn vênh váo với nhau nữa. Khi con tròn 1 tuổi thì Thùy bắt đầu đi làm. Bà nội ở nhà bế cháu, không phải ra đồng như trước. Thỉnh thoảng có việc bận lại mang cháu sang gửi ông bà ngoại. Vào một ngày chủ nhật không báo trước, Viên dẫn bạn gái về ra mắt với bố mẹ và anh chị. Đó là một cô gái tên là Lý, quê ở Ninh Bình. Cô có dáng người nhỏ nhắn, có vẻ rụt rè, ít nói. Cô làm cùng chỗ với Viên, vì nhà xa nên Lý phải trọ ở gần công ty. Sau bữa cơm đầu tiên về ra mắt gia đình, Lý cùng Viên dọn dẹp gọn gàng đâu ra đấy. Bà Hạ có vẻ khá hài lòng với cô con dâu tương lai. Vì phải đi làm xa quê, từ lâu Lý đã biết tự lo cho bản thân, nên những việc trong nhà đối với cô không hề khó. 1 tuần sau đó, Viên về Ninh Bình với Lý để gặp bố mẹ cô, rồi xin phép chuẩn bị tổ chức đám cưới. Bà Hạ vui lắm. Bà tuyên bố rằng lần này tôi sẽ bê lễ đi hỏi vợ cho thằng Viên. Gia đình ông bà Hạ thuê một chiếc xe 7 chỗ ngồi, chuẩn bị đi Ninh Bình dạm ngõ hỏi vợ cho Viên. Hôm ấy hai bên nội ngoại có 4 người đi cùng. Trong lòng bà Hạ rất vui. Lần cưới Văn và Thùy tuy ở gần, nhưng vì đang giận nên bà không muốn đến nhà gái.
Bây giờ cưới con dâu thứ hai, bà đã ưng nó từ khi mới gặp lần đầu, nên bà thấy phấn khởi, ngồi trên ô tô mà không bị say tí nào. Quãng đường dài xe chạy hơn 3 tiếng đồng hồ mới đến nơi. Xuống xe rồi phải đi bộ 500 mét nữa mới vào đến nhà của Lý. Cửa xe vừa mở ra, hình ảnh đầu tiên đập vào mắt bà Hạ là cánh đồng cùng với mênh mông sông nước, núi và cây cối chằng chịt, che pheo rậm rịt hai bên đường. Đi hết đoạn đường đất gập ghềnh, sau đó rẽ vào một lối nhỏ, một ngôi nhà thấp bé nằm nép bên lùm cây mọc lùm xùm. Tâm trạng của bà Hạ bỗng trùng xuống. Bà càng thất vọng khi nhìn thấy bộ dạng của hai người ra đón đoàn họ nhà trai. Một người đàn ông có khuôn mặt xanh bụng, lưng gù hẳn xuống, đi cạnh người phụ nữ gầy gò khắc khổ. Đó là bố mẹ của Lý. Bên cạnh họ là hai người cô bác bên nội ngoại. Khi được mời vào nhà, bà Hạ đảo mắt nhìn ngôi nhà hẹp, mái ngói cũ cao hơn đầu người một chút. Dưới cạnh bàn thờ là bộ bàn ghế bằng nhựa. Hai bên nhà kê hai chiếc giường xà cổ đã bạc hết cả màu gỗ. Mãi suy nghĩ, bà giật mình khi có tiếng một người mời bà uống nước. Bà khẽ vâng và ngồi yên lặng. Mấy hôm ở nhà, bà đã chuẩn bị rất nhiều câu nói để trò chuyện với họ nhà gái. Vậy mà không hiểu sao giờ đây bà chả nhớ gì hết. Bà kệ cho bác trưởng đoàn phát biểu, muốn nói gì thì nói. Xong phần báo cáo lý do, đến phần xin phép hai bên làm việc của các cháu. Cuối cùng là lời giới thiệu và cũng là lời tâm sự của nhà gái với bên thông gia. Bố mẹ của cháu đây có 2 con. Chị gái cháu đã có gia đình. Cách đây hơn chục năm, bố cháu không may mắc bệnh về cột sống. Vì khó khăn cộng với không hiểu biết nên chỉ tự chữa bằng lá cây tại nhà. Đến lúc quá bệnh rồi mới đi viện thì đã muộn. Từ đó tất cả mọi việc lớn bé đều là mình mẹ cháu lo. Bây giờ cũng đỡ hơn một chút vì cháu Lý đi làm, hàng tháng có lương. Được cái cháu đây rất là ngoan. Lương tháng có bao nhiêu đem về cho mẹ hết. Đến chiếc xe máy mà cháu cũng chưa có vì đi làm ở trọ cạnh công ty rồi. Mỗi lần về nhà cháu đều bắt xe buýt. Đến đây bà Hạ như không muốn nghe nữa. Bà không còn biết con Lý nhà các người ngoan ngoãn đến cỡ nào. Nhưng đi làm bao ngày tháng mà đưa hết tiền cho mẹ, rồi không mua nổi cái xe máy cho mình thì vứt. Đó là loại ngu si, chứ ngoan cái nỗi gì. Chờ cho câu chuyện tới lúc bớt phần cao trào, bà đứng lên xin phép về. Mặc dù nhà gái rất nhiệt tình mời gia đình thông gia ở lại dùng cơm, hai họ bắt tay rối rít, còn bà Hạ khẽ chạm tay từng người, rồi bước thật nhanh ra trước. Ra đến ngoài đường to, cả đoàn vào quán ăn rồi mới về. Bà Hạ mặt nặng mày nhẹ không nói năng gì. Viên hỏi thì bà bảo mẹ say xe nên mệt đấy mà. Rồi bà say xe thật. Bà ngả hẳn người ra ghế sau. Hai thằng con trai ngồi hai bên thay nhau cầm túi ni lông hứng cho bà. Tài thật đấy. Lúc đi thì tỉnh thế mà lúc về lại say mềm ra như thế này. Không hiểu vì sao nữa. Về đến nhà bà Hạ không nói không rằng đi nằm luôn. Hết cơn say xe là bà lại tỉnh như sáo. Mắt cứ mở trừng trừng không tài nào ngủ được. Bà buồn và thất vọng về cô con dâu mới. Nhà bà thế này mà trước đây thằng Văn đã bị bà bé coi là đũa mốc rồi. Bây giờ thằng Viên con trai bà không phải là mâm son, nhưng con Lý thì chắc chắn không thể bước vào nhà bà được. Làm sao nó lại đi yêu một đứa có gia cảnh chán đến thế hả trời? Đã nghèo rồi lại còn phải nuôi báo cô một ông bố còng trong nhà nữa. Nói chung là bà ngán ngẩm. Bà không muốn thằng Viên lấy con Lý làm vợ. Sáng hôm sau bà Hạ dậy sớm. Đợi Viên chuẩn bị đi làm thì gọi nói chuyện. Con xem thế nào chứ mẹ thấy không ổn đâu. Nhà nó nghèo hèn như thế lấy về khổ con lắm. Thời buổi bây giờ con gái đi làm mà không có nổi cái xe máy. Thế rồi sau này cưới về làm được đồng nào vẫn chỉ lo cho bố mẹ nó hết thì chết à? Bây giờ thay đổi cũng vẫn còn kịp. Tốt nhất là bỏ nhanh cho nó lành. Viên kêu lên. Mẹ nói gì mà lạ thế? Chúng con đang bàn đến chuyện cưới xin rồi. Mẹ nói bỏ là sao? Bà Hạ chép miệng. Ở gần đây thiếu gì đứa hẳn hoi mà phải đến tận nơi khỉ ho cỏ gáy mới tìm được vợ. Nhà ở thì chả khác gì cái lều vịt
Bố mẹ nó hơn người ăn mày được một nước. Rồi mỗi lần có công việc đường xá xa xôi, tốn đủ thứ tiền. Thôi thôi, dẹp, coi như mẹ mất hơn 1 triệu bạc tiền thuê xe. Nghe mẹ nói vậy thì Viên nhăn mặt lại. Vốn từ trước tới giờ vẫn là đứa mát tính ít nói, nên có bực mình cậu cũng vẫn thản nhiên như không. Thôi con đi làm đây, mẹ không phải lo gì cả, chúng con tính hết rồi. Nói rồi nó chạy xe vù ra khỏi cổng, để mặc bà Hạ hằn học ngồi trên chiếc ghế. Bà quát với theo. Khỏe thế tao mặc xác mày. Lúc này Văn mới ngủ dậy. Cậu ngồi xuống ghế bên kia nói với mẹ. Sao mẹ cứ phải nghĩ nhiều thế nhỉ? Nó lấy ai thì kệ nó, sướng khổ sau này nó chịu. Ngày xưa mẹ cũng cấm con mà có được đâu. Bà Hạ trừng mắt lên quát. Nhưng mà mày khác, nó khác. Mày nhìn bố mẹ nó với cái lều vịt chưa? Rồi thằng Viên còng lưng mà lo cho cả gia đình nó à? Ngu lắm. Ông Hạ nghe vậy, nhỏ nhẹ nói. Bà cũng không nên áp đặt mọi việc như thế. Chúng nó lớn cả rồi. Thành vợ thành chồng với nhau, lúc ấy tự chúng nó sẽ biết cách phải làm gì. Rồi ông đi ra ngoài, mặc cho bà ngồi lại nhại một mình trong nhà. Mấy bố con nhà này đúng là cùng một ruột, đần hết chỗ nói. Để sau này trắng dã mắt ra, rồi thì đừng có mà trách ai. Gàn con trai không được, bà Hạ trở nên cáu bẳn, ăn ngủ không yên. Tha hồ chửi mắng nó lại không thèm cãi, nên bà càng tức lồng lộn. Nhà con kia thì ở quá xa, có muốn nói vào mặt cho mà biết thì cũng không nói được. Bà điên lên, quát mắng chồng con vô tội vạ. Cuối cùng Viên vẫn lựa ngày đưa Lý về để chụp ảnh cưới và đăng ký kết hôn. Bữa cơm hôm ấy bà Hạ để mặc cho hai đứa tự mua, rồi về nhà tự nấu. Bà lầm lì không vui vẻ chuyện trò như lần trước. Tới lúc ngồi xuống mâm, mặt bà lạnh như tiền, miệng nói chậm rãi. Đường xá xa xôi thì hôm đó đón dâu ít người, thuê xe bé thôi. Rồi cả việc chụp ảnh cũng thế. Nhà không có chỗ treo, phóng cái ảnh to đùng thì làm gì cho nó tốn tiền. Sợ Lý nghe vậy sẽ buồn, Viên vội vàng nói. Những việc này mẹ cứ để kệ chúng con lo. Lúc này dường như không chịu được nữa, bà gắt lên. Anh chị lo được à? Không nói trước rồi thích làm gì thì làm. Xong việc để đống nợ đấy thì ai chịu? Tôi lo cho một cái nhà này đã chết rồi nhá. Đừng có bắt tôi phải đèo bòng thêm ông bà nào nữa. Tôi hết sức rồi. Bà đứng dậy bỏ vào trong. Lý cúi xuống, cố mở to mắt để ngăn không cho những giọt nước mắt trào ra ngoài. Ông Hạ thấy vậy giục. Thôi mấy đứa ăn đi, tính bà ấy trước giờ vẫn thế, rồi lại đâu vào đấy ấy mà. Lý khẽ vâng, nhưng làm sao mà nuốt nổi đây. Mẹ chồng quăng đôi đũa đứng lên, mình là dâu mới, sao mà dám ngồi ăn tiếp. Thế rồi chẳng còn ai muốn ngồi ăn nữa. Vợ chồng Văn bỏ vào phòng. Ông Hạ lắc đầu bảo hai đứa dọn đi, để lúc khác bố nói chuyện với mẹ. Ngồi bên đống bát đĩa, Lý tủi thân khóc sụt sịt. Viên tần ngần một lúc rồi bảo người yêu. Thôi dọn nhanh rồi vào nghỉ. Mẹ anh thẳng tính, nhưng cũng không có ác ý gì đâu em. Lý biết mẹ chồng chứng kiến cảnh nhà mình nghèo, bố cô lại ốm đau nên bà thất vọng. Cô đã chuẩn bị sẵn tâm lý rằng chuyện này có thể xảy ra, nhưng sao lúc này cô vẫn cảm thấy đau lòng đến thế. Trước khi quyết định đến với nhau, Lý đã kể cho Viên biết hoàn cảnh của nhà mình và tình yêu chân thành đã dẫn lối để họ lên đôi. Nhưng không biết họ có vượt qua được rào cản lớn này để sống hạnh phúc hay không. Vợ chồng Văn ở trong phòng cũng có một cuộc đấu tranh tư tưởng mới. Thùy bàn với Văn xin bố mẹ ra ở riêng vì cô biết rằng với tính cách của mẹ chồng, không sớm thì muộn cũng xảy ra mâu thuẫn gia đình. Ở riêng rồi cu tũn cho đi nhà trẻ, không liên quan gì đến ông bà nữa, đỡ mệt người. Văn ậm ừ, vì cậu có nói gì thì cuối cùng Thủy vẫn là người quyết định mọi việc. Bởi từ khi lấy nhau đến giờ, vợ chồng Văn chủ yếu nhờ vả bên ngoại. Bố mẹ Thủy vẫn ý định cho con gái đám đất bên cạnh. Họ nói rằng hai đứa đi làm tiết kiệm tiền, sau này bố mẹ sẽ cho thêm để làm nhà. Nhưng Thủy muốn đi khỏi nhà chồng ngay lúc này. Mỗi người đang có một dự định chưa kịp thực hiện. Đùng một cái dịch Covid bùng phát khắp nơi. Viên và Lý đã đăng ký kết hôn, nhưng đám cưới đành phải hoãn lại. Lý không về quê được vì các tỉnh đều khoanh vùng cách ly. Tình thế ngày càng thêm căng thẳng. Vợ chồng Văn làm tại công ty gần nhà thì vẫn bình thường,
nhưng Viên và Lý phải ăn ở tại khu công nghiệp. Nếu ai không muốn thì công ty giải quyết nghỉ không lương cho đến khi tình hình ổn định lại, và Viên quyết định ở lại làm cùng với Lý. Gần 2 tháng Viên chưa được về nhà, bà Hạ luôn miệng nhắc với chồng. Rồi thằng Viên có làm được đồng nào, con Lý nó lại cuỗm hết mất thôi. Nhà thì đã nghèo tá ra như thế, nó mà không tìm cách lấy tiền của thằng Viên có mà lạ. Dốt nát mà không biết đường giữ. Thằng này về đây sẽ chết với tôi. Không nói cho nó biết, sau này nó để vợ lên đầu mà đội. Thế rồi khu vực nhà bà bỗng lây lan thành ổ dịch lớn. Tất cả mọi nhà đều bắt buộc phải đóng cửa. Các ngõ ngách, đường to nhỏ đều bị lập chốt không cho xe lưu thông. Ai có nhu cầu mua lương thực, thực phẩm và thuốc men thì gọi điện. Tổ công tác phòng chống dịch sẽ cử nhân viên mang tới tận cổng nhà. Lúc ấy người nhà ra lấy và thanh toán tiền. Tất cả đều phải đeo khẩu trang và không tiếp xúc trực tiếp. Bà Hạ quanh quẩn trong nhà càng điên cái đầu. Bà không quan tâm 2 đứa con ở ngoài kia có bị nhiễm Covid hay không, mà chỉ lo một điều: thằng con trai đần độn sẽ bị đứa con dâu chưa cưới nó moi hết sạch tiền. Sau những ngày đó, tình hình ổn định dần và các chốt đã được tháo dỡ. Công nhân đi lại làm việc tự do như trước, nhưng nhà nước vẫn khuyến cáo phải cảnh giác và hạn chế tập trung nơi đông người, cho nên đám cưới vẫn chưa tổ chức được. Viên đành xin phép bố mẹ hai bên đưa Lý về nhà ở, vì họ đã đăng ký kết hôn, chờ ổn định sẽ tổ chức báo hỷ sau. Thế là Viên cùng với Lý dọn đồ từ khu nhà trọ về ở hẳn nhà bố mẹ Viên. Vì làm khác ca nên 2 đứa tập trung tiền mua chiếc xe cũ cho Lý đi làm. Bà Hạ tức tối đay nghiến với chồng. Đấy, ông thấy chưa? Tôi đã nói thì cấm bao giờ sai. Chưa gì nó đã cho con kia tiền mua xe rồi. Sau này nó đào cả cột nhà lên đem cho người ngoài chắc. Dù mệt mỏi nhưng đã quá quen với giọng điệu của bà nên ông chẳng thèm bắt nhời. Ông nghĩ cứ lặng im là quốc sách, thế cho yên cửa yên nhà. Cả gia đình mỗi người một việc, nhưng hôm nay làm cả ngày. Tối về đến nhà là Lý vội vàng vào bếp xem cơm đã cắm chưa, rồi quét sân dọn dẹp đủ mọi thứ. Cả nhà về đông đủ thì lại mê mẩn dọn cơm. Ăn xong một mình lại dọn rửa bát đĩa, nồi niêu gọn gàng rồi mới đi tắm. Chả mấy khi thấy Thùy phải làm bất kỳ một việc gì trong nhà, vì ở gần nên ngày son dỗi của cô hay lỉnh sang bên mẹ đẻ. Bây giờ thì cứ ôm cu Tún vào phòng thế là xong. Mọi việc đã có vợ chồng chú Viên làm hết. Còn Lý thì trước kia ở nhà trọ, sau buổi làm ca đêm là lăn ra ngủ một mạch, tỉnh dậy khi nào thì lại tự nấu đồ ăn khi đó, nghỉ ngơi một chút đến giờ lại tiếp tục vào ca. Nay về nhà chồng, cô không dám nằm ngủ, thấy Lý vẫn luẩn quẩn dọn dẹp ở phía ngoài. Viên tới bên nhắc vợ. Thôi em ngủ đi, tối còn đi làm chứ. Lý ngại mẹ chồng nhưng buồn ngủ quá đành vào giường nằm. Cô đang chập chờn thì nghe bà Hạ đuổi gà chửi chó ầm ầm. Loại vô tích sự, có đám rau mới mọc mà phá hết của tao rồi. Đúng là tốn cơm nuôi cái lũ chả ra gì. Ăn cho nó béo rồi lại rúc vào ổ mà nằm. Lát sau tiếng gậy đập vào tường, tiếng chó sủa, gà kêu ầm ĩ ngoài vườn, tiếng rễ khua ngoài sân, tiếng liếc con dao vào chum nước kêu oang oang, làm cô không dám chợp mắt. Lý ngồi dậy bước xuống khỏi giường. Cô cảm thấy đầu mình nặng trịch vì buồn ngủ sau một buổi làm ca đêm. Ra đến sân, cô thấy bà Hạ đang cầm cuốc đứng ngoài vườn nói chuyện với người hàng xóm. Vườn tược ngập ngụa ra đây mà bận có làm được đâu, chưa đến còn chả dám ngả lưng ấy chứ. Thế mới biết thời đại bây giờ chúng nó sướng. Đi làm mà cứ như đi chơi, mưa không tới mặt, nắng không tới đầu. Có như chị em mình ngày xưa lội ruộng đâu nhỉ? Lý lẳng lặng ra vườn rồi ngồi xuống nhặt cỏ, vừa làm vừa buồn ngủ rũ ra. Đến gần trưa, cô vội vàng rửa chân tay rồi vào bếp nấu cơm. Ăn trưa xong, Lý dọn dẹp nhà trên nhà dưới sạch sẽ, rồi vào phòng đóng cửa lại. Cô không quên mở điện thoại bấm giờ báo thức để biết đường dậy đi làm. Buồn ngủ quá, Lý ngủ một mạch li bì tới lúc chuông báo thức vang lên. Cô giật mình ngồi dậy nhưng vẫn thấy buồn ngủ lại nằm xuống. Chợt cô mở choàng mắt khi nghe tiếng bà Hạ quát ngoài sân. Ngồi yên đấy cho bà còn nấu cơm. Ngủ từ trưa đến mặt trời lặn rồi còn khóc à? Không nấu thì cơm đâu mà nhét vào mồm. Chết rồi,
Đây không phải là nhà trọ. Lý quáng quàng chạy ra khỏi phòng. Bà Hạ mặt hầm hầm ném vào cô một cái lườm sắc như lưỡi dao băm rau lợn. Lý lắp bắp: Con buồn ngủ quá nên... Bà Hạ nguýt một cái rồi quay đi. Lý vội vàng xuống bếp nấu cơm, luộc rau, vớt ra đĩa, rang lại nồi thịt rồi vào phòng chuẩn bị đi làm. Lúc này chưa đến giờ ăn tối, Lý không dám lấy cơm ăn trước. Cô dắt xe ra đi và chào mẹ chồng. Dạ con đi làm mẹ ạ. Tới gần công ty, Lý tạt vào quán mua một chiếc bánh mì ăn tạm. Làm đến giữa ca, cô thấy bụng mình cuộn lên vì đói. Cô mệt quá, chỉ mong sao cho nhanh hết thời gian để được về. Nhưng tới giờ tan ca, Lý lại thấy sợ về nơi ở mới đến thế. Cô lững thững ra nhà xe. Mấy chị cùng làm nói to: Con này mày nghén rồi, người mềm như sợi bún thế kia. Bảo thằng Viên nó bồi dưỡng cho mạnh vào. Lý mệt không muốn nói gì, chỉ cố gượng cười. Cô dắt xe ra cổng rồi đi vào quán ăn sáng, gọi một tô bún. Đây là lần đầu tiên trong đời Lý vào ngồi ăn ở một nơi như thế này. Bụng đói lả, mà tại sao cô không nuốt nổi? Miệng đắng ngắt, vừa vớt mới sợi bún lên cô đã trực đưa ra ngoài. Ngồi nhìn tô bún còn nguyên mà thấy tiếc quá. Giá như ở nhà trọ thì cô nhất định sẽ đùm về. Bỏ thì xót ruột, mà mang về thì biết nói sao với mẹ chồng. Cuối cùng Lý đứng dậy ra về với cái bụng rỗng và bỏ lại nguyên bát bún. Cứ như vậy hàng ngày Lý vẫn đi làm ca, và khi về nhà thì luôn thấp thỏm, lo sợ mẹ chồng chửi gà mắng chó. Cô gầy và xanh rớt cả người. Viên thấy vợ như vậy thì lo lắng. Em thấy người như thế nào thì phải nói đấy, tự nhiên ốm nhom như thế kia. Hay là chủ nhật này anh chở đi khám nhá. Lý cảm thấy người mệt mỏi như tử. Đôi khi không muốn nhấc nổi chân. Viên nói nếu mệt quá thì xin nghỉ vài ngày, nhưng Lý không đồng ý. Vì cô nghĩ co ở nhà cũng không thể nằm yên được với mẹ chồng, chẳng thà đi làm còn thoải mái đầu óc hơn một chút. Rồi chưa kịp đến ngày chủ nhật để đi khám bệnh, Lý bị ngất ngay tại chỗ làm. Các anh chị cùng tổ vội đưa cô xuống phòng y tế của công ty. Khám sơ qua, Lý bị tụt huyết áp và nhịp tim hơi nhanh. Phải mất 5 phút sau thì Lý tỉnh lại. Cô y tá đề nghị đưa Lý sang bệnh viện khám vì thể trạng của cô lúc này rất yếu. Đang trong giờ làm thì Viên nhận được điện thoại báo thức. Cậu vội vàng xin giấy ra ngoài, tức tốc chạy tới bệnh viện tìm đến chỗ Lý đang nằm. Kết quả siêu âm Lý đang mang thai 6 tuần tuổi, nhưng mẹ bầu bị suy nhược, thiếu máu, cần phải được nghỉ ngơi và bồi dưỡng. Nhìn Lý gầy gò xanh xao đang nằm như dán xuống chiếc giường của bệnh viện, Viên chảy nước mắt vì thương vợ. Sao em còn mệt mà còn cố đi làm, lại còn không nói gì cho anh biết? Lý sụt sỉ khóc. Thời gian qua cô thấy người mệt mỏi. Cô cứ nghĩ do mình ăn ngủ thất thường nên nó ảnh hưởng chậm ngày kinh lại. Cô đâu biết mình đã mang bầu. Theo bệnh án của Lý, công ty cho nghỉ 1 tuần. Thế là Viên gửi lại xe của Lý ở công ty rồi chở vợ về cùng một túi thuốc. Vừa tới sân, Viên dừng xe rồi đỡ Lý vào phòng. Lát sau cậu ra ngoài nói chuyện với bố mẹ về tình hình của vợ mình. Bà Hạ khẽ hừ một tiếng rồi nói với con trai: Anh cứ làm như trên đời này chỉ có mình vợ anh mang bầu ấy. Ngày xưa vác bụng bầu anh đấy, tôi chả gánh lúa gánh phân đến lúc đẻ. Càng nằm lắm vào sau này lại càng khó đẻ ra. Phải dậy mà làm việc nọ việc kia cho nó khỏe người. Viên vẫn nói rất bình tĩnh với bà: Ôi mẹ ơi, thời bây giờ khác với thời của mẹ nhiều. Mọi việc khó khăn lắm mẹ ạ. Nhà con đang bị dọa sảy nữa đấy, nên càng phải cẩn thận. Bà Hạ bực lắm. Nó lại dám trứng khôn hơn vị đà. Bà đây còn đẻ ra cả mày đấy con ạ. Vì lo lắng cho sức khỏe của vợ, Viên nắm đôi bàn tay nổi đầy gân của Lý dặn dò: Anh đi làm rồi, ở nhà em phải cẩn thận nghe chưa? Phải nhớ lời bác sĩ đã dặn đấy. Bà Hạ lúc này mới để ý, không thấy có xe của Lý ở nhà. Bà hỏi Viên: Thế xe của vợ anh đâu mà không thấy? Hay là bán rồi? Còn nữa, tháng này công ty chậm lương hay sao mà chưa thấy đưa tiền ăn? Vợ chồng con Thùy nó đưa mấy hôm nay rồi đấy. Viên vội nói: Xe nhà con gửi ở công ty, con có lương rồi, nhưng từ hôm qua đến nay chúng con trong bệnh viện nên chưa đi rút được. Đến tối Viên đưa tiền cho mẹ, nói là tiền ăn, tiền điện nước và thêm một ít để ông bà đi ăn cỗ bàn đám xá. Cầm số tiền con trai đưa, bà để lên mặt bàn rồi bảo:
Thế lương một tháng hai đứa bay có được bằng này thôi à? Không, con vẫn còn. Nhưng mẹ cầm đủ tiêu, tháng sau con lại đưa. Chỗ này con cất đi phòng mua thuốc và bồi dưỡng cho nhà con. À, ra thế. Từ khi nào mà nó coi vợ hơn cả người đẻ ra nó thế này? Đã khi nào nó bồi dưỡng cho bố mẹ nó chưa? Bà Hạ hất số tiền trên bàn về phía Viên. Anh cầm lấy mà bồi dưỡng cho vợ anh, tôi không cần. Viên ngồi thộn mặt ra không biết nói gì. Cậu nghĩ, sao mẹ không chịu hiểu cho chúng con lúc này? Tính mạng cháu nội của mẹ đang bị đe dọa, rất cần sự chăm sóc của mọi người và cũng cần cả đến tiền nữa. Mẹ cũng là phụ nữ mà. Nghĩ đến đây Viên đỏ hoe mắt rồi mở ví lấy thêm tiền đưa cho bà Hạ. Bác sĩ dặn Lý phải nghỉ ngơi, hạn chế đi lại vận động mạnh, uống thuốc đều đặn và phải ăn đủ chất. Được một ngày đầu, Lý yên ổn nằm trên giường, đến bữa thì dậy ăn. Sáng hôm sau khi ba đứa con đi làm hết, bà Hạ bắt đầu đánh cháu khóc ầm ầm. Mày xéo về nhà bà ngoại mày mà chơi, bà mệt lắm rồi. Làm không hết việc, còn phải hầu 3 bữa cơm với quần áo cho nữa. Bố ai mà chịu được. Thằng bé nghe bà quát thì càng khóc to hơn. Bà nội được đà gạo tiếp. Ăn đi, từ sáng đến giờ có tí cơm không hết. Chỉ có thế thôi, không ăn để tao đổ đi. Tiền thì ít mà đòi ăn ngon, có đầy ngoài bờ ruộng kia kìa. Lý cắn chặt môi khi nghe những lời như dao cứa của mẹ chồng. Giá như nhà mẹ đẻ ở gần thì dứt khoát cô sẽ xin phép về ở với bố mẹ vài hôm. Ở nơi ấy dù là túp lều lụp xụp thì cô vẫn nhận được tình yêu thương vô bờ bến của hai người họ. Tuy không được nằm giường đệm, không được ăn những món ngon, nhưng chắc chắn cô sẽ được ngả vào trong vòng tay ấm áp của mẹ. Được ăn bát cháo tía tô nóng hổi mẹ nấu mỗi lần cô bị ốm. Chợt Lý khẽ gọi, mẹ ơi! Rồi bật khóc thành tiếng. Không biết người ta lấy chồng thế nào, sao mình đi lấy chồng lại buồn đến thế? Lau sạch nước mắt, Lý dậy đi lấy chổi quét nhà, xuống bếp nhặt rau chuẩn bị nấu cơm. Cô đi chậm, rón rén, như thể sợ rơi mất thứ gì. Bà Hạ nhìn ngứa hai con mắt, nguyết con dâu cái rầm rồi nói, để đấy cho tôi làm, không chồng cô lại biết trách là tôi ác. Lý khẽ vâng một tiếng, nhưng vẫn lủi thủi làm mọi việc. Bà Hạ cõng cô Tún sang nhà hàng xóm chơi, đến bữa mới về ăn cơm. Ăn xong, Lý định bê mâm bát đi rửa thì ông Hạ ngăn lại. Thôi con để đấy cho mẹ làm, bà đưa cô Tún cho tôi rồi rửa dọn đi cho con. Bà Hạ phồng mồm nhìn ông, bụng sôi lên ủng ục. Từ bao giờ mà ông sai tôi đi rửa bát cho con dâu thế? Ngày tôi bụng bầu mang dạ chửa hai thằng con ông, cơm còn không có mà ăn, bụng to vượt mặt còn phải lội bãi cấy gặt kia kìa. Lúc ấy ông có nhìn thấy không? Bà đứng phắt dậy bế cô Tún vào trong. Lý xếp bát và mâm, định bê đi thì ông Hạ nhất định bắt cô vào phòng. Con nghỉ đi, để đấy cho bố. Lý lại rơi nước mắt mà không biết nói gì. Cô khẽ khàng thu dọn chỗ ăn cơm rồi lấy chổi quét nhà. Nằm nghỉ một chốc, Lý lại dậy xuống bếp tìm việc để làm. Sau đó cất quần áo đã khô vào trong nhà và chuẩn bị nấu cơm chiều. Đến tối khi có mặt đông đủ cả nhà, bà Hạ nói, tiền chi tiêu tháng này không đủ đâu. Mọi hôm bữa cơm chỉ có 2 người, bây giờ thêm người nữa là nhiều thứ tốn hơn. Cho nên các anh các chị biết ý mà đưa thêm, không thì tự mua thức ăn mang về tôi nấu cho. Lý lại nóng bừng mặt. Cô bị ốm mới ở nhà mấy hôm mà mẹ chồng đã tính toán rồi. Hai hàng nước mắt cứ ứa ra từ lúc nào. Con khổ quá mẹ ơi. Lúc này ở trong phòng của Văn, Thùy nhăn mặt bảo chồng, không thể chần chừ thêm một ngày nào nữa. Bây giờ em sẽ về hỏi bố mẹ, mai mình chuyển sang bên ấy ngay. Càng ngày bà càng dở chứng nặng nề, em không thể chịu đựng được nữa rồi. Rồi Thùy để chồng trông con. Sau đó cô xin phép bố mẹ để sang bên nhà một lúc có việc cần. Ông bé là người không bao giờ để ý đến nhiều chuyện khác ngoài việc làm ăn buôn bán của ông. Cả ngày ông chỉ quan tâm xem đã bán được mấy chiếc xe cũ và lời lãi bao nhiêu. Nên khi nghe con gái hỏi xin về ở đây thì ông bảo, ôi giời, việc đấy thì đi hỏi mẹ mày, bố thì thế nào cũng được. Bà bé nghe con gái trình bày xong thì nói oang oang, bây giờ thì mở mắt ra chưa?
Tao đã nói rồi, yêu nhau mà không có tiền sớm muộn gì cũng đánh chửi nhau như mổ bò mà thôi. Mà có tiền thì thích gì cũng có, người ta chả cần tình yêu, miễn sao cuộc sống sung sướng là ok rồi. Như tao với bố mày đấy, trước có yêu nhau đâu, thế mà bây giờ cả xóm đã ai hơn tao chưa? Từ ngày mày lấy nó, tao tốn biết bao nhiêu tiền, bây giờ chán lại còn đòi về. Cho mảnh đất bên kia kìa, làm nhà lên mà ở. Tức thì nói thế, nhưng thương con ai bằng mẹ đâu. Lát sau bà ngồi tính toán một hồi rồi bảo con gái: Mày về bảo với thằng Văn ấy, để nó bảo bố mẹ nó chia vườn ra làm 3. Của chúng mày sang tên rồi để đấy. Sau này không ở thì bán. Thôi, trước mắt không thọ được thì cứ dọn về đây, chịu khó mà làm rồi tính tiếp. Thế rồi vợ chồng Văn xin phép ông bà Hạ chuyển hết đồ đạc sang nhà bà bé. Thủy nghĩ trước kia cứ đưa tiền cho bà là sẽ giải quyết được mọi vấn đề. Nhưng bây giờ vợ chồng Viên đang khó khăn, tiền đưa cho bà sẽ như muối bỏ bể. Mà sống trong cảnh mẹ chồng thích tiền hơn tất cả, mệt mỏi lắm. Nghe vợ chồng thằng Văn muốn sang ở nhà ngoại, ông bà Hạ cũng buồn. Và bà là người buồn nhiều nhất, vì chắc chắn con Thùy nó sẽ không đưa nhiều tiền để lấy lòng bà như trước. Từ hôm vợ chồng thằng Văn chuyển đi, bà Hạ cũng không phải trông cu tún nữa. Cứ bố con ông Hạ ra khỏi nhà là bà cũng đi luôn, để mặc cho Lý ở nhà tự nấu cơm dọn dẹp. Hàng ngày Lý dậy phơi quần áo, nấu ăn và quét dọn. Còn 2 ngày nữa là cô lại tiếp tục đi làm được rồi. Nhưng hôm nay, tại sao Lý thấy trong người hơi khang khác? Cô cảm thấy mệt, định bụng cố phơi hết chậu quần áo này rồi vào giường nằm. Đang bê chậu quần áo trên tay, bỗng cô cảm thấy đau nhói ở bụng dưới. Lý bỏ vội xuống, rồi đi vào gọi mẹ chồng. Nhưng bà Hạ không có ở trong nhà. Cô lấy máy gọi thì có tiếng chuông trong phòng của bà. Cơn đau mỗi lúc một tăng lên, Lý cuống cuồng gọi điện cho Viên. Anh ơi, anh về ngay đi, em đau bụng quá. Công ty cách nhà 17 cây số, nhưng còn phải đợi mấy cái đèn xanh đèn đỏ, nên hơn 20 phút sau Viên mới tới nhà. Lúc này bà Hạ từ hàng xóm về, thấy chậu quần áo chưa phơi, bếp núc thì lạnh tanh, bực lắm. Bà đang định cất tiếng xua gà thì thấy Viên hớt hải chạy từ trong nhà ra. Mẹ ơi, mẹ, nhà con bị đau bụng, mẹ nhanh đi cùng với chúng con lên bệnh viện. Chưa thấy có cơm, bà đang bực sẵn gắt lên. Sao phải đi viện? Nóng trong nó nhiệt ai nên đau bụng thôi, uống ít nước rau má vào là hết. Các anh chị bây giờ sẵn tiền, hỡi một tí là đi viện. Vừa lúc ấy taxi đến, Viên bế Lý ra xe nói vội vàng. Mẹ mang hộ túi đồ ở cửa kia ra xe hộ con với. Rồi không kịp nói thêm, Viên bảo lái xe cho mình lên bệnh viện huyện. Bà Hạ vào phòng của vợ chồng Viên, vừa đi vừa lẩm bẩm. Con nhà lính tính nhà quan, giờ trò dẫm gai mồng tơi đây, nghe thấy ghét. Bỗng bà giật mình, thấy chiếc quần có vấy máu của Lý bỏ dưới nền nhà. Bà tạc lưỡi. Không việc gì, phụ nữ có bầu thỉnh thoảng vẫn bị ra máu thăm là bình thường. Rồi bà đóng cửa phòng lại và bỏ ra ngoài. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Sướng khổ cuối đời của tác giả Nguyễn Thơ. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Sau khi nghe xong phần 1, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.